Trước những động thái mới nhất của lực lượng Ukraine trong giai đoạn đầu phản công, tại Nga nhiều ý kiến gây bất ngờ đã được đưa ra. Mới đây, truyền hình Nga tuyên bố cần 3 triệu binh sĩ Trung Quốc hỗ trợ để thắng Ukraine. Nga trao huy chương cho binh sĩ tiêu diệt xe tăng phương Tây ở Ukraine. Hơn 1/3 quốc gia thành viên NATO không ủng hộ đơn gia nhập của Ukraine. Các tin tức đáng chú ý khác, Thụy Điển chuẩn bị đàm phán cùng với Thổ Nhĩ Kỳ và NATO tại Ankara. Nhật Bản tiếp tục áp dụng lệnh tiêu hủy tên lửa Triều Tiên. Đức sắp thông qua chiến lược an ninh quốc gia để phục hồi kinh tế đất nước. Cựu thủ hiến Scotland Nicola Sturgeon được trả tự do. Tranh cãi những tảng đá 7.000 tuổi ở Pháp bị phá hủy phục vụ mục đích kinh doanh. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 12 tháng 6. Thưa quý vị, mới đây, theo thông tin từ truyền thông Nga, lực lượng Moscow sẽ phải cần hàng triệu binh sĩ Trung Quốc để có thể giành chiến thắng trong cuộc chiến chống lại Ukraine. Cụ thể, trên kênh truyền hình nhà nước Russia 1 mới đây, người dẫn chương trình 60 phút của Nga, Olga Skapienva, đã đưa ra gợi ý rằng Nga sẽ cần khoảng 2 đến 3 triệu binh sĩ Trung Quốc để giành chiến thắng trong cuộc chiến trong bối cảnh Ukraine đang tiến hành phản công. Cố vấn của Bộ trưởng Nội vụ Ukraine đã đăng tải trên Twitter một video về chương trình đó của Nga. Trong đó, Skapienva đã nói rằng Nga đang cần 2 hoặc 3 triệu binh sĩ Trung Quốc. Nhìn vào tình hình ở Belgorod hiện nay, tôi nghĩ rằng chúng ta đang rất cần lực lượng của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Trung Quốc hay chính phủ Nga chưa phản hồi trước phát biểu của người này. Nhận xét của nhân vật Skapienva được đưa ra trong khi quân đội Ukraine báo cáo rằng nước này đang đạt được những bước tiến nhỏ đầu tiên sau khi phát động chiến dịch phản công. Tính đến ngày 11 tháng 6, lực lượng vũ trang Ukraine tuyên bố đã giải phóng 3 ngôi làng ở phía tây Donetsk, đặc biệt là các làng Brahodetne và Mararivka và khu định cư lân cận Neskutne. Đây là những khu định cư đầu tiên mà lực lượng vũ trang Ukraine giải phóng kể từ khi bắt đầu chiến dịch phản công. Ukraine hiện cũng đang cố gắng giải phóng khu định cư Urohene nằm xa hơn về phía nam. Theo một phóng viên quân sự Ukraine, tổng cộng lực lượng Ukraine đã giải phóng khoảng 95 km² mặt đất trong chiến dịch phản công. Hôm 11 tháng 6, Nga và Ukraine đều đồng thời thông báo cả hai bên đã tiến hành việc trao trả gần 100 binh sĩ. Các cơ quan an ninh của Ukraine đã công bố video ghi lại cảnh quân đội Ukraine được tự do trở về bằng xe buýt. Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine, ông Andriy Yermak cho biết 95 quân nhân Ukraine đã được trao trả. Trong đó có một số người đã bị thương, họ là những binh lính thuộc lực lượng bảo vệ quốc gia và lính biên phòng. Trên Telegram, Bộ Quốc phòng Nga cho biết 94 binh lính Nga bị Ukraine giam giữ đã được trả tự do sau cuộc đàm phán và sẽ được đưa đến bệnh viện để kiểm tra sức khỏe. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cùng ngày 11 tháng 6 đã tiến hành trao huy chương cho các binh sĩ Nga sau khi Moscow tuyên bố lực lượng nước này đã phá hủy 4 xe tăng Leopard do Đức sản xuất và 5 xe chiến đấu Bradley của Mỹ trong lúc đẩy lùi cuộc phản công của Ukraine. Truyền hình nhà nước Nga đã chiếu cảnh ông Shoigu trao tặng ngôi sao vàng với danh hiệu Anh hùng nước Nga cho binh sĩ đã tiêu diệt được xe tăng và xe bọc thép của đối thủ. Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga đã công bố một số video và hình ảnh ghi lại cảnh trực thăng tấn công K-52 và máy bay không người lái tấn công vào xe bọc thép và xe tăng có người lái của Ukraine. Trong đoạn phim do Bộ Quốc phòng Nga công bố hôm 10 tháng 6, các xe tăng đã bị tấn công ở khu vực Zaporizhia, nơi lực lượng của Kiev đang tập trung để phản công. Dựa trên video và hình ảnh vệ tinh, vị trí các xe tăng nằm cách làng Mala Topmaka ở Zaporizhia 2 dặm về phía nam. Trước đó, vào hôm 9 tháng 6, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định lực lượng Ukraine chắc chắn đã bắt đầu cuộc phản công dự kiến của mình, nhưng mọi nỗ lực tiến công đều thất bại, với cái giá phải trả là thương vong nặng nề. Nga cho biết cuộc tấn công của Ukraine đang tập trung vào một số điểm ở miền nam Ukraine. Hôm 10 tháng 6, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết các hoạt động phản công và phòng thủ ở Ukraine đang diễn ra, nhưng cho biết ông sẽ không nêu ra giai đoạn cụ thể. Trong một bài đăng trên mạng xã hội vào cuối tuần qua, ông Igor Yovkava, Phó Chánh Văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết hiện có hơn 1/3 trong tổng 31 quốc gia thành viên NATO không muốn Ukraine gia nhập khối quân sự do Mỹ dẫn đầu này. Cụ thể, theo ông Yovka, Kiev đã nhận được sự ủng hộ của 20 nước đối với nỗ lực gia nhập NATO. Có nghĩa là cho đến nay, 11 quốc gia thành viên của Liên minh chưa đồng ý đơn của Ukraine. Thông tin được ông Yovka đưa ra vài giờ sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và Thủ tướng Canada Justin Trudeau ký một văn bản tại Kiev về việc Ottawa cam kết ủng hộ Ukraine trở thành một phần của NATO.
Theo Phó Chánh Văn phòng Tổng thống Ukraine, Kiev cũng đã đạt được một văn bản tương tự với Romania gần đây. Đầu tuần trước, đại diện thường trực của Mỹ tại NATO, bà Julia Smith nói với Politico, một lời mời gia nhập NATO cho Ukraine sẽ khó xảy ra chừng nào cuộc xung đột giữa nước này với Nga còn tiếp diễn. Tuy nhiên, theo nữ quan chức, tại hội nghị thượng đỉnh sắp tới tại thủ đô của Litva, NATO vẫn sẽ đảm bảo giúp đỡ Ukraine trong dài hạn. Moscow luôn coi việc mở rộng về phía đông của NATO là một mối đe dọa an ninh lớn đối với Nga, đồng thời chỉ ra nỗ lực gia nhập khối này của chính quyền Kiev là một trong những nguyên nhân chính để phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine cách đây hơn một năm. Theo thông tin mới đây, cuộc họp ba bên giữa các quan chức Thổ Nhĩ Kỳ, Thụy Điển và NATO sẽ được tổ chức vào ngày 13 tháng 6 tại thủ đô Ankara của Thổ Nhĩ Kỳ. Hội nghị tập trung bàn về nỗ lực gia nhập NATO của quốc gia Bắc Âu này. Thụy Điển hy vọng sẽ được Thổ Nhĩ Kỳ phê chuẩn tư cách thành viên NATO. Thổ Nhĩ Kỳ là một trong hai quốc gia phản đối việc gia nhập liên minh, trừ khi nước này đáp ứng một số điều kiện nhất định. Lập trường của Ankara về vấn đề này vẫn không thay đổi, khi các quan chức Thổ Nhĩ Kỳ vẫn đang chờ kết quả sửa đổi hiến pháp và dự luật chống khủng bố của Stockholm. Nhiều cuộc đàm phán hơn nữa sẽ được thực hiện giữa Thụy Điển và Thổ Nhĩ Kỳ, ngay cả sau khi Thụy Điển được sự phê chuẩn của quốc gia thành viên NATO này. Lý do là hai nước vẫn cần tiếp tục hợp tác để chống khủng bố. NATO và Thụy Điển nhiều lần bày tỏ mong muốn Thụy Điển trở thành thành viên NATO trong hội nghị thượng đỉnh của liên minh này vào tháng tới tại Vilnius. Cuộc họp vào ngày 13 tháng 6 được xem là một bước quan trọng để đạt được mục tiêu này. Trước thông tin Triều Tiên tuyên bố sẽ tiến hành phóng vệ tinh quân sự lần nữa, Bộ Quốc phòng Nhật Bản hôm 11 tháng 6 đã thông báo rằng sẽ tiến hành theo dõi tên lửa đạn đạo của Triều Tiên vô thời hạn, khẳng định sẽ phá hủy nếu những tên lửa này gây ra mối đe dọa cho lãnh thổ Nhật Bản. Theo Bộ Quốc phòng Nhật Bản, liên quan đến lệnh tiêu diệt tên lửa đạn đạo của Triều Tiên được ban hành vào ngày 29 tháng 5 năm 2023, chúng tôi sẽ tạm thời tiếp tục gia hạn lệnh này sau ngày 11 tháng 6 năm 2023. Tokyo đã ban hành lệnh bắn hạ vào cuối tháng 5 sau khi Bình Nhưỡng thông báo với lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản rằng sẽ phóng vệ tinh quân sự lên quỹ đạo. Quân đội Nhật Bản đã triển khai các hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot do Mỹ sản xuất tới các đảo phía tây nam nước này. Trong khi đó, các tàu khu trục Ankis của Nhật Bản đang được trang bị tên lửa SM-3 đã được cử đi tuần tra biển Hoa Đông. Ngày 31 tháng 5, Triều Tiên xác nhận tên lửa mang theo vệ tinh quân sự Malekeong-1 của nước này đã rơi xuống biển Hoàng Hải sau khi động cơ gặp trục trặc. Sau lần phóng thất bại này, em gái quyền lực của nhà lãnh đạo Triều Tiên bà Kim Jong-un cho biết Bình Nhưỡng sẽ tiếp tục phóng vệ tinh vào không gian trong tương lai gần. Hàn Quốc cũng đã cảnh báo lần phóng thứ hai của Triều Tiên trong cuộc họp của Hội đồng hồi đầu tháng này. Mỹ cũng kêu gọi các thành viên khác của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cùng tham gia lên án hành vi của Triều Tiên. Tuy nhiên, Nga và Trung Quốc đã từ chối khiển trách Bình Nhưỡng, cho rằng Bình Nhưỡng có những lo ngại về an ninh chính đáng đằng sau hành động này. Lãnh tụ tối cao của Iran, ông Ayatollah Ali Khamenei, hôm 11 tháng 6 đã khẳng định rằng phương Tây không thể ngăn Iran chế tạo vũ khí hạt nhân nếu Tehran quyết tâm muốn theo đuổi. Phát biểu được đưa ra trong bối cảnh đang có những căng thẳng gia tăng về chương trình hạt nhân tiên tiến của nước này. Cùng lúc đó, ông Khamenei cũng cho biết Iran có thể thảo luận cùng phương Tây về thỏa thuận hạt nhân miễn là các cơ sở hạ tầng hạt nhân của Iran vẫn được đảm bảo. Việc đàm phán về thỏa thuận hạt nhân giữa Tehran và Washington nhằm cứu vãn hiệp định hạt nhân với 6 cường quốc đã bị đình trệ từ tháng 9 năm ngoái, khi cả hai bên cáo buộc nhau đưa ra những yêu cầu vô lý. Việc ông Khamenei lên tiếng chấp nhận thỏa thuận diễn ra vài ngày sau khi cả Tehran và Washington đều phủ nhận thông tin rằng cả hai nước đang tiến gần đến việc đạt được một thỏa thuận tạm thời. Theo đó, Tehran sẽ hạn chế chương trình hạt nhân của mình để đổi lấy việc phương Tây dỡ bỏ các lệnh trừng phạt. Thỏa thuận hạt nhân năm 2015 đã được lập ra để hạn chế hoạt động làm giàu uranium của Iran, khiến cho Tehran khó phát triển vũ khí hạt nhân hơn. Đổi lại, nước này sẽ không phải chịu các lệnh trừng phạt quốc tế. Năm 2018, Tổng thống Mỹ, khi đó là ông Donald Trump, đã rút khỏi thỏa thuận và áp đặt lại các biện pháp trừng phạt, làm tê liệt nền kinh tế Iran, khiến cho Tehran dần dần ngưng việc tuân thủ theo các lệnh hạn chế hạt nhân, làm sống lại nỗi sợ hãi của Mỹ, châu Âu và Israel rằng Iran có thể tìm cách chế tạo bom nguyên tử. Nhắc lại lập trường chính thức của Iran trong nhiều năm qua, ông Khamenei cho biết nước này chưa bao giờ tìm cách chế tạo bom hạt nhân. Theo thông tin từ Bloomberg, Thủ tướng Đức Olaf Scholz mới đây cho biết nội các của ông sẽ thông qua chiến lược an ninh quốc gia vào ngày 14 tháng 6 sắp tới, nhằm thúc đẩy khả năng phục hồi kinh tế của đất nước. Chiến lược này nhằm tìm cách giảm sự phụ thuộc một chiều của Đức trong các lĩnh vực như năng lượng, nguyên liệu thô và công nghệ quan trọng. Tại diễn đàn thúc đẩy kinh doanh ở miền đông nước Đức vào tối ngày 11 tháng 6, ông Scholz nói, thế giới đa cực của chúng ta trở nên phức tạp hơn. Khi nhiều trung tâm quyền lực mới đang nổi lên, chúng ta phải phấn đấu để có được những mối quan hệ đối tác mới, và đó là những gì mà chính phủ đang làm.
Ông Scholz đã thúc đẩy các doanh nghiệp tìm kiếm thị trường mới trong nhiều tháng qua, đặc biệt là ở châu Á, và tránh sự phụ thuộc quá nhiều vào Trung Quốc. Ông kêu gọi các nhà lãnh đạo châu Âu đẩy nhanh các cuộc đàm phán thương mại với các nước bao gồm Indonesia, Ấn Độ và Mexico. Những lời khuyên của ông Scholz nhằm mục đích ngăn chặn nước Đức đi lùi với tư cách là động lực kinh tế của châu Âu. Đức cần nhanh chóng đa dạng hóa cả chuỗi cung ứng để nhập khẩu nguyên liệu chính khi bán các sản phẩm như ô tô. Đức hiện không đủ khả năng để vượt khỏi sự phụ thuộc vào Trung Quốc, đối tác thương mại lớn nhất của nước này, với tổng thương mại năm ngoái gần 300 tỷ euro, tương đương với 323 tỷ đô la Mỹ, tương đương gần 8% sản lượng của nền kinh tế Đức. Cảnh sát Scotland cho biết hôm 11 tháng 6, cựu thủ hiến Nicola Sturgeon đã được trả tự do trong khi đang chờ điều tra thêm. Trước đó, bà đã bị bắt giữ trong cuộc điều tra của cảnh sát về khoản tiền tài trợ và quản lý tài chính của Đảng Dân tộc Scotland, SNP. Cuộc điều tra đang xem xét những gì đã xảy ra với hơn 600.000 bảng Anh tiền tài trợ huy động vào năm 2017. Khoản tiền này được cho là đã được sử dụng sai mục đích ban đầu. Bà Sturgeon cho biết việc bị bắt là một cú sốc và bà nói rằng mình vô tội. Cựu lãnh đạo SNP đã bị cảnh sát Scotland bắt vào ngày 11 tháng 6. Lực lượng này cho biết bà bị bắt lúc 10 giờ 9 phút sáng và được trả tự do lúc 5 giờ 24 phút chiều theo giờ địa phương. Bà Sturgeon từ chức lãnh đạo SNP và là thủ hiến vào tháng 2 năm 2023 sau hơn 8 năm tại vị. Chồng của bà, ông Peter Murrell, đã bị bắt vào tháng 4 năm 2023 trong một cuộc điều tra về tài chính của đảng SNP. Sau đó, ông được trả tự do mà không bị buộc tội. Ngôi nhà ở Glasgow của họ cũng bị khám xét trong thời gian bị bắt giữ. Hỏa hoạn đã bùng phát trên một du thuyền ngoài khơi bờ biển đỏ của Ai Cập hôm 11 tháng 6. Theo các nguồn tin an ninh và quan chức địa phương, cho đến nay, 12 người đã được giải cứu và 3 du khách quốc tịch Anh còn mất tích. Đoạn video được một khách du lịch người Kuwait quay lại từ một chiếc thuyền gần hiện trường cho thấy một người đàn ông đã nhảy khỏi phương tiện đang bốc cháy, trong khi lực lượng cứu hộ đợi ở bên dưới trên chiếc thuyền hơi. Những người sống sót sau đó được đưa đến khu nghỉ dưỡng Masa, cách thị trấn Masa Alam khoảng 21 km về phía bắc. Lúc tai nạn xảy ra, trên thuyền có 12 thủy thủ đoàn và hướng dẫn viên đều là người Ai Cập. Theo thông báo từ Văn phòng Thống đốc bang Biển Đỏ, nguyên nhân đám cháy là do chập điện. Phương tiện gặp nạn được xác định là du thuyền Hurricane, xuất cảng từ ngày 6 tháng 6 và đang trong chuyến tham quan khu vực phía bắc thị trấn Masa Alam. Bộ Ngoại giao Anh cho biết, sau khi nhận được báo cáo về vụ việc, họ đã liên lạc với chính quyền địa phương và thực hiện các bước hỗ trợ công dân. Thưa quý vị, nước Mỹ mới đây đã chứng kiến một vụ tai nạn đường bộ nghiêm trọng. Một chiếc xe chở hóa chất đã phát nổ sau một vụ va chạm và làm sập một đoạn đường cao tốc liên bang I-95 thuộc địa phận thành phố Philadelphia, bang Pennsylvania. Rất may là không ghi nhận báo cáo về thương vong. Vụ tai nạn xảy ra lúc 6 giờ 15 phút sáng ngày 11 tháng 6 theo giờ địa phương. Video quay lại hiện trường cho thấy một phần đường cao tốc I-95 bao gồm trong đám khói đen khổng lồ trước khi bị sập, khiến 4 làn đường dọc tuyến đường quan trọng này bị gián đoạn. Đoạn đường I-95 gặp sự cố nằm ở phía đông bắc Philadelphia, kết nối thành phố này với các vùng ngoại ô phía bắc như quận Bucks. Theo thống đốc bang Pennsylvania, John Shapiro, sẽ mất vài tháng để xây dựng lại đoạn đường nêu trên. Vị quan chức cũng đã ký ban bố tình trạng thảm họa, cho phép sử dụng nguồn lực liên bang và hỗ trợ từ nhiều nơi khác để phục vụ công tác khắc phục hậu quả. Đường cao tốc I-95 chạy từ Miami qua Washington, New York và kết thúc ở biên giới với Canada tại bang Maine. Với hơn 160.000 phương tiện di chuyển mỗi ngày, vào mùa hè con đường này trở thành tuyến đường chính cho những người du lịch đến và đi từ các thành phố dọc bờ biển phía đông như Boston, Baltimore và Washington. Ít nhất 10 người thiệt mạng và 25 người khác bị thương sau khi một chiếc xe buýt được thuê chở khách dự đám cưới trượt bánh lật nghiêng tại khúc cua của một bùng binh ở khu vực nổi tiếng với những vườn nho và là địa điểm chuyên tổ chức đám cưới, thuộc bang New South Wales, Úc. Reuters dẫn thông báo của cảnh sát Úc, vụ việc xảy ra vào lúc 23 giờ 30 phút ngày 11 tháng 6 theo giờ địa phương, gần thị trấn Greta, cách Sydney khoảng 180 km về phía tây bắc. Tài xế điều khiển xe buýt là một người đàn ông 58 tuổi và đang đối mặt với cáo buộc gây tai nạn. Đối tượng cũng được đưa đến bệnh viện để kiểm tra. Cảnh sát đang xác định danh tính của tất cả những người gặp nạn cũng như cố gắng giải cứu một số trường hợp còn có thể mắc kẹt bên dưới xe buýt bị lật nghiêng. Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ. Cảnh sát không phát hiện bất kỳ phương tiện nào khác liên quan đến sự việc. Thưa quý vị, hòa cùng vào không khí lễ hội của tháng tự hào, tháng dành riêng cho cộng đồng LGBT, hàng trăm nghìn người đã có mặt tại Đại hội Avenida Paulista của bang Sao Paulo, Brazil để cùng đón mừng lễ hội, ca hát và nhảy múa. Lễ kỷ niệm năm nay đã thu hút đám đông khổng lồ từ khắp Brazil và toàn thế giới.
Những người ủng hộ và các nhà hoạt động vì quyền LGBT đã cùng nhau tham gia sự kiện lớn này. Sự kiện này được tổ chức hàng năm bởi tổ chức phi lợi nhuận APO-LGBT, Hiệp hội diễu hành tháng tự hào LGBT của Sao Paulo, và đã phát triển chưa từng có kể từ khi cuộc diễu hành đầu tiên được tổ chức ở Sao Paulo vào năm 1997. Khi đó chỉ thu hút 2.000 người tham gia. Đối với nhiều người, dịp này tạo ra cơ hội cho họ mặc những bộ trang phục cầu kỳ và tôn vinh sự đa dạng trên đường phố của thành phố lớn nhất Brazil. Cuộc diễu hành đã thu hút một lượng lớn du khách Brazil và nước ngoài, góp phần thúc đẩy doanh thu của các khách sạn, nhà hàng và cửa hàng. Đài RT đưa tin hàng chục tảng đá cổ ở Tây Nam nước Pháp đã bị san bằng trong tuần qua để nhường chỗ cho một cửa hàng của thương hiệu nội địa Mr. Bricolage, chuỗi bán lẻ các đồ tự sửa chữa trong nhà. Điều này đang gây ra một làn sóng phản ứng trái chiều ở xứ Lục Lăng. Địa điểm lịch sử Montalban ở khu vực Occitania thuộc xã Canac đã có ít nhất 39 tảng đá cự thạch với một số ít ước tính khoảng 7.000 tuổi. Nhà khảo cổ học địa phương Christian Obel xác nhận với truyền thông nơi này đã bị san bằng. Xã Canac của Pháp nổi tiếng với rừng tượng đá bí ẩn thời tiền sử gọi là Menhus. Tuy nhiên, theo quan chức địa phương, không giống như các điểm du lịch chính trong khu vực như Menhus, Camarillo hay Clescan được công nhận là di sản thế giới, quần thể đá Montalban cách đó chỉ 1,5 km lại có rất ít giá trị lịch sử. Giới chức khẳng định, việc xây dựng cửa hàng DIY tuân theo luật và đã được cấp phép vào tháng 8 năm ngoái. Các nhà khoa học cũng đã tiến hành công tác nghiên cứu cần thiết tại nơi đây. Tuy nhiên, nhà khảo cổ Obel khẳng định không có bất kỳ cuộc khai quật nào được triển khai, đồng thời cáo buộc chính quyền địa phương đã vội vã cho phép xây dựng trước khi các nhà hoạt động hoàn tất nộp đơn xin bảo vệ di tích của UNESCO. Trong khi đó, người phát ngôn hãng Mr. Bricolage cho biết công ty lấy làm tiếc về vụ việc, nhưng nhắc lại rằng họ đã được sự cho phép từ chính quyền. Thưa quý vị, trận chung kết giải quần vợt Roland Garros 2023 đã diễn ra vào rạng sáng nay theo giờ Việt Nam với chiến thắng thuộc về Novak Djokovic. Thành tích này đã giúp tay vợt người Serbia vượt mặt Rafael Nadal để trở thành người nắm giữ số danh hiệu Grand Slam đơn nam nhiều nhất trong lịch sử với 23 danh hiệu. Trong khi để đối thủ hạt giống số 4 giải đấu Kasparov khởi đầu thuận lợi với những cú thuận tài uy lực và dẫn trước 4-1, Djokovic với bản lĩnh và đẳng cấp của một tay vợt lớn đã vươn lên mạnh mẽ, lật ngược tình thế và kết thúc set đấu với số điểm 7-6. Ở set thứ hai, Djokovic dễ dàng giành chiến thắng 6-3 bất chấp sự cố gắng của Kasparov trong vòng 3. Djokovic tận dụng cơ hội khi tay vợt người Na Uy để mất break và khép lại ván 3 với điểm số 7-5. Qua đó giành chiến thắng chung cuộc 3-0. Ngoài nắm giữ 23 danh hiệu Grand Slam đơn nam, Djokovic còn là tay vợt nam duy nhất từng vô địch 4 giải Grand Slam là Úc mở rộng, Pháp mở rộng, Wimbledon và Mỹ mở rộng ít nhất 3 lần. Tay vợt 36 tuổi sẽ trở lại vị trí số 1 trên bảng xếp hạng ATP, tiếp tục kéo dài kỷ lục 388 tuần trên đỉnh thế giới. Và những tin tức vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.